Hi. Sau chuyên mục về thời tiết thì chúng ta sẽ đến với chuyên mục về môi trường, một dạng chi phối trận đấu khác được giới thiệu lần đầu tiên ở Gen 6. Cũng khá là gần đây thôi, nhưng nó mang lại những tác động vô cùng lớn đến với kết quả của trận đấu. Giống với thời tiết, sân đấu môi trường gồm 4 dạng: môi trường cỏ, môi trường điện, môi trường sương mù và môi trường tâm linh. Mỗi dạng môi trường sẽ tăng sức mạnh cho hệ của nó và giảm đi sức mạnh ở một vài hệ khác. Môi trường chỉ có tác dụng với những Pokemon tiếp xúc sân đấu, tức là những hiệu ứng của nó sẽ không tác dụng với những Pokemon mang hệ bay, những Pokemon với đặc tính Levitate, những Pokemon đang giữ vật phẩm Air Balloon, hoặc là những Pokemon đang chịu ảnh hưởng của chiêu Magnet Rise và chiêu Telekinesis. Mặc dù môi trường sân đấu không có sự ổn định và cũng không có ảnh hưởng đến việc thiết lập đội hình như là thời tiết, nhưng cũng không thể nào phủ nhận tác động của môi trường sân đấu đến với trận đấu Pokemon. Nhất là bắt đầu từ thế hệ Gen 7, khi mà 4 Pokemon bảo vệ đảo xuất hiện, và tới Gen 9 này là Paradox Pokemon từ tương lai đang là điểm sáng. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh, hoặc không phải là lần đầu thì không sao, để lại một sự ủng hộ yêu thương đến Pokemon đáng yêu Semin Today bằng một cái like, một cái subscribe. Tôi sẽ tặng các bạn một bó hoa của lòng biết ơn, free ship xuyên lục địa, xuyên dãy ngân hà, và bà con tim bạn nhớ nhau mãi không quên. Đi từ tổng quan trước ha. Sẽ có những chiêu thức hóa giải môi trường bao gồm Defox. Chắc chiêu này là chiêu phá bẫy hữu dụng nhất mà khó chịu nhất quá. Tường trắng hay môi trường hay bẫy gì trên sân đấu cũng có thể phá được hết, lại còn giảm thêm một bậc chỉ số tránh né của Pokemon đối thủ nữa. Ice Spinner được giới thiệu ở Gen 9 và vừa gây sát thương vừa phá được môi trường. Steel Roller, chiêu này được giới thiệu ở Gen 8 và cũng có thể là giải pháp hóa giải môi trường, nhưng chỉ có thể thi triển khi có môi trường mà thôi. Còn nếu mà không có môi trường thì chiêu này không làm được gì hết. Item có thể kéo dài khả năng tạo ra môi trường bao gồm Terrain Extender. Khi được cầm bởi Pokemon tạo ra môi trường thì nó sẽ kéo dài khả năng tồn tại của môi trường từ 5 lượt lên 8 lượt. Những item đặc biệt như là Electric Seed, Grassy Seed khi cho Pokemon giữ và tiến vào môi trường tương ứng sẽ tăng một bậc phòng thủ vật lý của Pokemon. Tương tự với Misty Seed và Psychic Seed sẽ tăng chỉ số phòng thủ đặc biệt khi tiến vào môi trường tương ứng của nó. Bây giờ thì mình cùng đi cụ thể hơn vào những dạng môi trường nào. Đầu tiên là môi trường cỏ. Ở Gen 9, môi trường cỏ được thiết lập sẽ tăng 30% sức mạnh cho các chiêu thức hệ cỏ, hồi lại 1/16 HP cho tất cả các Pokemon trên sân đấu cuối mỗi lượt, giảm một nửa sức mạnh của các chiêu như là Earthquake, Bulldoze và Magnitude. Chiêu Crash Climb sẽ được cộng thêm một bậc ưu tiên. Những Pokemon có thể gọi được môi trường cỏ bao gồm những Pokemon có đặc tính Crashy Surge và Seed Sower. Trong hai đặc tính đó thì Crashy Surge nổi bật hơn nhờ vào việc mới ra sân đã tạo ra được môi trường mà không cần mất một lượt nào. Pokemon nổi tiếng với đặc tính này có thể kể đến Rillaboom và Tapu Bulu. Giờ thì Gen 9 không thấy thông tin nào của hai em này nữa, nhưng mà Cinderace đã trở lại thì nổi tiếng như là Rillaboom không thể nào chìm được đúng không? Thôi thì mình nói sơ qua cái đi, không chứ bí content sao? Ok, Rillaboom hay là Tapu Bulu đều có thể gọi ra môi trường cỏ, và bể chiêu thức bao gồm Fake Out, Knock Off, High Horsepower và đặc biệt là chiêu Crashy Climb. Thời điểm làm video này thì hình như không có cách nào cho Rillaboom học Crashy Climb trong Gen 9. Còn mà DLC cuối năm nay sẽ cho phép chúng ta học được Crashy Climb thì đế chế của Rillaboom mới trở lại và vững vàng được. Gen 9 cũng giới thiệu một đặc tính là Seed Sower. Đặc tính độc quyền của Abolivar cho phép tạo môi trường cỏ mỗi khi bị đánh trúng, với bộ chỉ số khá trâu và cũng đánh khá đau. Tuy tốc độ của Abolivar thấp, nhưng như vậy là quá đủ để Abolivar gây ra một đống sát thương với nhiều chiêu mạnh như là Hyper Voice, Earth Power, Dazzling Gleam, Giga Drain. Những Pokemon nào sẽ phù hợp trong môi trường cỏ? Môi trường cỏ được xem là khá lành tính và chỉ giảm đi sức mạnh của 3 chiêu hệ đất Earthquake, Bulldoze và Magnitude. Còn lại thì không hạ đi sức mạnh của bất kỳ hệ nào hay chiêu thức nào, lại thêm một hiệu ứng hồi máu cho tất cả Pokemon cuối mỗi lượt nữa. Thành ra thì dạng sân đấu này khá là thân thiện và có thể làm bạn với cả mọi nhà. Tuy nhiên thì Pokemon ở trong sân đấu này trở nên đáng sợ là điều tất nhiên, lại còn hạn chế được sức mạnh của chiêu Earthquake, vốn là chiêu hệ đất cực mạnh và cực kỳ thông dụng trong các giải đấu, bởi vì cái đội hình nào ít nhất cũng phải có một con Pokemon học được Earthquake. Cơ mà muốn có đồng đội thì cũng sẽ có một số option như sau. Đầu tiên đó chính là Hawlucha. Cho nó cầm Crashy Seed, khi tiến vào môi trường cỏ, Crashy Seed lập tức được sử dụng, tăng một bậc phòng thủ cho Hawlucha. Sau đó đặc tính Unburden được kích hoạt do đã tiêu thụ vật phẩm và tăng thêm 2 bậc tốc độ cho Hawlucha. Lúc này thì Hawlucha chỉ cần một lần Swords Dance thôi cũng đủ thành máy nghiền, không nói nhiều. Chưa kể khi đã mất vật phẩm thì chiêu thức Acrobatics sẽ được nhân đôi sức mạnh do không còn item nữa. Tự động thì chiêu này sẽ trở thành một chiêu hệ bay cực kỳ mạnh và cộng thêm Staff của Hawlucha. Một option nữa là Clawitzer. Nếu trong DLC Clawitzer được học Terrain Pulse trở lại thì nó cũng sẽ là một đồng đội vô cùng tốt trong môi trường cỏ nhờ vào đặc tính Mega Launcher.
sẽ gây được một lượng sát thương vô cùng lớn, cộng thêm với 7 chiêu thức đa dạng phù hợp với đặc tính Mega Launcher của nó như là Aura Sphere, Water Pose, Dark Pose, Dragon Pose sẽ giúp nó đáp trả lại được những khắc tinh của cỏ như là lửa và băng. Ngoài ra một số cái tên tiêu biểu như là Whimsicott nhờ vào stab hệ cỏ và đặc tính Frankster sẽ là đồng minh hỗ trợ vô cùng tuyệt vời trong môi trường cỏ. Trong DLC sắp tới thì sẽ có sự trở lại của Comfey và không biết có chiêu hồi máu độc quyền là Floral Healing hay không. Vì chiêu này cộng với đặc tính Triad của nó sẽ hồi lại một lượng máu vô cùng lớn, tận 75% cho Pokemon đồng minh trong đấu đôi khi đang ở trong môi trường cỏ. Cho nên thì Comfey sẽ là một Pokemon hỗ trợ hợp lý nếu DLC sắp tới ra mắt. Tiếp theo thì chúng ta đến với môi trường điện. Trong Gen 9, môi trường điện có tác dụng tăng 30% sức mạnh cho chiêu thức hệ điện, gấp đôi sức mạnh của chiêu thức Rising Voltage lên từ 70 thành 140. Đặc tính Quark Dive sẽ được kích hoạt. Chỗ này thì dành cho Miraidon và Paradox tương lai nên mình sẽ có một video riêng cho tụi nó. Ngăn không cho Pokemon rơi vào trạng thái ngủ. Đây cũng là hiệu ứng đặc biệt riêng chỉ có môi trường điện mới có, tức là các chiêu thức ru ngủ như là Yawn, Hypnosis, Sleep Powder, Spore, vân vân đều không thể thi triển. Kể các chiêu hồi máu là Rest cũng không thể sử dụng luôn. Pokemon với đặc tính Search Surfer cũng sẽ được gấp đôi chỉ số tốc độ. Vậy thì những Pokemon nào có thể tạo ra môi trường điện ngay lập tức? Nhờ vào đặc tính Electric Surge, đến thời điểm hiện tại có 2 Pokemon có đặc tính này là Tapu Koko và Pincurchin. Cũng còn một Pokemon khác có khả năng tạo ra môi trường điện nữa với đặc tính Harden Engine, đó là Miraidon. Nhưng mà đặc tính đó lại kèm theo những hiệu ứng khá đặc biệt nên chúng ta sẽ có một video riêng. Gen 9 thì chắc không có sự trở lại của Tapu Koko, nên là Pokemon tạo ra môi trường điện duy nhất hiện tại chỉ có Pincurchin. Thật ra thì Pincurchin được để ý là do người chơi cần có môi trường điện để kích hoạt đặc tính Quark Dive của tụi Paradox tương lai. Nói vậy thì cũng hơi tội em ha, bởi vì chỉ số cũng khá ổn. Tốc độ 15 thì rất hợp trong Trick Room, mà tấn công và phòng thủ cũng khá tốt. Nhưng mỗi tội là cái sinh lực của nó quá mỏng, nên là Pincurchin sẽ rất hợp vào vai hỗ trợ. Mà kiểu hỗ trợ bằng cả tính mạng luôn á, bởi vì là Pincurchin có Momento. Nó giảm cả 2 bậc chỉ số tấn công vật lý và tấn công đặc biệt của đối thủ, rồi sau đó ngủm luôn. Pincurchin cũng có thể đặt bẫy bằng Spike, hỗ trợ giảm tấn công và gây sát thương bằng Chilling Water, hoặc đánh phủ đầu đối phương bằng Sucker Punch, cộng với chiêu stab hệ điện như là Zing Zap. Như vậy thì cũng đã đủ tối ưu vai trò hỗ trợ trong team rồi. Còn lại thì cứ để những người anh Paradox tương lai dọn dẹp giùm cho là đủ đẹp. Những đồng đội nào sẽ phù hợp trong môi trường điện không thể không đề cập đến những Paradox tương lai, nhưng sẽ ở một video khác. Còn bây giờ thì mình muốn dành spotlight cho những Pokemon không quá đặc biệt. Đợi mòn mỏi tới khi nào mà Pokemon Home được update cho Pokemon Scarlet và Violet, chúng ta sẽ có cơ hội gặp lại Alolan Raichu với ability Search Surfer. Với ability này, trong môi trường điện, Alolan Raichu sẽ được gấp đôi chỉ số tốc độ của mình. Căn bản là chỉ số tốc độ của Alolan Ninetale đã khá tốt rồi, mà bây giờ được gấp đôi lên 220, tức là giờ nó outspeed cỡ MN luôn cả thế giới Pokemon. Lúc này thì những chiêu hệ điện được hưởng stab của nó cũng sẽ vô cùng đau, cộng với bể chiêu thức rộng như là Surf, Psychic, Fake Out. Alolan Raichu sẽ là sweeper mảng đặc biệt cực tốt trong team. Hawlucha cũng sẽ là một cái tên hợp lý để chiến đấu tốt trong môi trường điện. Khi cho Hawlucha cầm Electric Seed sẽ cộng thêm một bậc chỉ số phòng thủ của nó. Còn lại thì những combo và setup chiêu thức cũng sẽ giống với môi trường cỏ. Tiếp đến thì chúng ta bước qua môi trường tâm linh. Khi ở trong môi trường tâm linh, sức mạnh của các chiêu thức hệ tâm linh sẽ tăng lên 30%. Chiêu thức Expanding Force sẽ tăng 1,5 lần sức mạnh, và khi đánh đôi nó sẽ đánh được cả 2 đối thủ cùng một lúc. Nhưng mà trong đánh đôi, môi trường tâm linh chưa được tạo ra thì chiêu này cũng sẽ đánh chỉ một đối thủ mà thôi. Hiệu ứng đặc biệt mà chỉ riêng môi trường tâm linh mới có, đó là loại bỏ hết những đòn đánh ưu tiên, kể cả những đòn đánh ưu tiên có được nhờ hiệu ứng của các đặc tính như Frankster, Gale Wings hay là Triarch. Tính ra thì môi trường tâm linh không mang quá nhiều hiệu ứng kèm theo, nhưng việc khóa các đòn đánh ưu tiên lại là một hiệu ứng nhìn chung khá là hữu dụng. Hiện tại thì có 2 Pokemon có khả năng set up được môi trường tâm linh bằng đặc tính Psychic Surge là Tapu Lele và Indeedee. Nhưng mà Tapu thì các bạn cũng biết rồi đó, không thấy thông tin trở lại, nên là Pokemon có thể set up môi trường tâm linh tốt nhất hiện giờ là Indeedee. Cũng như là Pincurchin, Indeedee phù hợp nhất với vai trò hỗ trợ, nhưng muốn gây sát thương thì cũng được luôn nếu bạn có mang theo Choice Scarf. Với chỉ số tấn công đặc biệt khá ổn, cũng sẽ gây được một lượng sát thương lớn nhờ vào stab của chiêu thức hệ tâm linh. Nó cũng có thể sử dụng các chiêu như là Dazzling Gleam để khắc chế lại những Pokemon hệ bóng tối. Có những chiêu hỗ trợ cho đồng đội như là Helping Hand sẽ rất tốt khi đánh đôi. Và những đồng đội hợp lý trong môi trường tâm linh không thể không kể đến Amarouch. Được giới thiệu ở Gen 9,
Amarus có bộ chỉ số tấn công siêu tốt. Thêm vào đó, Amarus là Pokemon duy nhất ở Gen 9 học được Expanding Force, khiến cho sức mạnh của Amarus được nâng lên một tầm đáng kể hơn. Như đã kể trên, chiêu này trong môi trường tâm linh sẽ nhân 1,5 lần, cộng dồn thêm hiệu ứng tăng 30% sức mạnh các chiêu thức tâm linh trong môi trường, cộng thêm 50% sức mạnh của staff hệ tâm linh nữa. Ôi giời ơi luôn á, xách cái quần mà chạy. Này là tôi chưa tính tới việc nó Tera thành hệ siêu linh đâu nha. Cho nên là Amarus là Pokemon tận dụng môi trường tâm linh tốt nhất hiện tại. Tiếp theo chúng ta đến với môi trường sương mù. Môi trường sương mù không có tác dụng tăng sức mạnh của những đòn đánh hệ tiên. Cái này không hiểu tại sao, chắc là do hệ tiên đang mạnh quá không tăng nữa. Nhưng nó có một hiệu ứng giảm một nửa sức mạnh của hệ rồng, ngăn không cho Pokemon bị dính tất cả các trạng thái xấu, kể cả ngủ hay choáng váng. Nhưng nó sẽ không chữa lành những Pokemon đã bị dính trạng thái xấu trước đó. Chiêu Misty Explosion sẽ được tăng thêm 1/5 lần sức mạnh. Môi trường sương mù hiện tại thì không quá phổ biến trong Gen 9. Vì sao? Vì sao vậy? Vì hai Pokemon duy nhất có đặc tính là Misty Surge là Tapu Fini và Weezing đều biệt tâm biệt tích. Thế là hết content à? Không sao thì cứ mặc giày nói thêm thôi. Đáng ra thì ở đây không có bảng xếp hạng nào đâu. Nhưng hiện tại thì trong 4 dạng môi trường thì môi trường sương mù chắc là bị bỏ bê nhất. Vì trong Gen 9 này không có một Pokemon nào mang đặc tính tạo ra môi trường ngay lập tức cả. Chỉ còn có thể gọi ra môi trường bằng chiêu Misty Terrain mà thôi. Tapu Fini ngày trước khá hữu dụng để gọi ra môi trường sương mù, với bộ chỉ số nghiêng về phòng thủ hơn. Tapu Fini sẽ là một Pokemon hỗ trợ gây sát thương khá, với việc học được Defox, Haze, Calm Mind, có thể gây rối và phá bẫy đối phương rất hữu dụng. Nói sơ vậy thôi chứ Tapu Fini và 3 con Tapu còn lại còn lâu mới thấy dấu hiệu trở lại. Không thì đấu trường chắc cũng sẽ vui lắm á. Weezing là Pokemon không phải huyền thoại nhưng khả năng trở lại khá thấp. Vì sao? Vì Weezing có một đặc tính nổi trội và phải nói là cực ghê luôn á, là Neutralizing Gas. Và đặc tính này có khả năng vô hiệu hóa tất cả các ability của đối thủ. Cho đến khi Weezing rời khỏi sàn đấu thì tất cả các đặc tính mới được bật lại bình thường. Chào ơi. Cho nên là nếu mà nó xuất hiện ở Gen 9, Slaking sẽ vươn tầm vũ trụ vì đặc tính Truant sẽ bị xóa bỏ. Có hay không chuyện Goldengo rất đài vì đặc tính Good as Gold sẽ bị khắc chế. Và còn nhiều sự đảo lộn khác. Nên không hiểu tại sao tạo ra một cái ability đáng sợ vậy, xong rồi cho con người ta vô xó, không màng tới nữa, thì cũng hơi kỳ ha. Nên là nếu Weezing có trở lại và cộng với những hiệu ứng không quá nổi trội của môi trường sương mù thì ai chọn Misty Surge làm gì? Chọn Neutralizing Gas sướng hơn không? Hiện tại thì mình vẫn chưa thấy một chiến thuật cụ thể nào xoay quanh môi trường sương mù. Vì ngoài hiệu ứng ngăn những chiêu trạng thái xấu ra và giảm một nửa sức mạnh của hệ rồng thì cũng chưa có Pokemon nào thực sự nổi bật. Cho nên là môi trường sương mù chỉ đang nằm ở mức là hỗ trợ trận đấu, chứ thực ra không phải là một lựa chọn để xây dựng đội hình xung quanh nó. Và đó cũng là những thông tin và một số gợi ý về môi trường. Còn video nữa về môi trường nhưng dành cho những tụi Paradox Pokemon tương lai. Và cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Bây giờ thì hẹn gặp lại. Bye.